Vocabulary about the earth. Cùng cô Hà tìm hiểu xem bên trong trái đất có gì nhé. Mountain. Núi. Highland. Cao nguyên. Hill. Đồi. Crust. Lớp vỏ. Earth. Trái đất. Mantle. Lớp màn ti trái đất. Outer core. Nhân ngoài trái đất. Lithosphere. Thạch quyển. Sky. Bầu trời. Inner core. Lõi trái đất. Stratosphere. Tầng bình lưu. Troposphere. Tầng đối lưu. Ozone. Khí quyển. South Pole. Cực Nam, Nam Cực. North Pole. Cực Bắc, Bắc Cực. Equator. Xích đạo. Latitude. Vĩ độ. Longitude. Kinh độ. Magnetic field. Từ trường. Layer. Lớp. Lava. Dung nham. Sea. Biển. Continent. Châu lục. Island. Đảo. Canal. Con kênh. River. Dòng sông. Bay. Vịnh. Stream. Dòng suối. Waterfall. Thác nước. Lake. Hồ nước. Thank you very much.